Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh khoai lang chiên với nước cốt dừa. Một hương vị mới lạ nè, cùng với tạo hình mới lạ bắt mắt nữa. Lớp bột bánh thì giòn rụm luôn, và mình để vài tiếng bánh vẫn ngon ha. Bên trong thì mình có cho thêm nước cốt dừa, có thêm cái vị béo, vị ngọt thanh tự nhiên từ khoai lang, ăn ngon mà không có bị ngán nè. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thực hiện luôn nha. Mình chuẩn bị đây là 400g khoai lang. Khoai lang đã gọt vỏ nha, mình tính là 400g á. Thì các bạn gọt vỏ rửa sạch. Mình sẽ cắt ra cái khúc nhỏ nhỏ, có thể đem luộc hoặc là hấp cũng được nữa. Cắt nhỏ nhỏ thì nó nhanh chín. Cắt ra khoanh khoanh thì một chút nữa mình cũng tán nó ra. Sẽ cho vô trong cái xửng hấp. Các bạn hấp trong nồi hoặc là mình luộc trong nước sôi. Mình sẽ cho vào trong hấp nha. Hấp 15 phút là khoai nó sẽ chín mềm. Phần bột thì mình có 100g bột mì đa dụng, 150g bột gạo lọc nha, 300ml nước cốt dừa ha, nước cốt béo thì nó ngon. 1 muỗng cà phê bột nở baking powder thì các bạn dùng hiệu nào cũng được ha. 1 muỗng cà phê mè đen, chút xíu muối cho bánh đậm vị hơn. Và bên đây là có 2 muỗng canh đường cát. Mình sẽ pha bột nè. Hai loại bột mình dùng là 250g. Nếu mà lường bằng chén thì một chén bột là 150g. Muối và đường các bạn cho lần lượt vào luôn. Và mình cho mè đen vô cho cái bánh nó thơm á, và chiên lên nó cũng đẹp nữa. Nếu mà các bạn dùng cái loại baking soda thì mình chỉ dùng nửa muỗng cà phê thôi nha. Còn baking powder hay là bột nở thì mình dùng 1 muỗng cà phê, giúp cho cái vỏ bột nó nở và nó có độ xốp hơn. Trộn đều một cái, cho hết phần nước cốt dừa đã chuẩn bị vô. Các bạn sẽ trộn cho phần bột này nó tan ra. Nước cốt dừa thì giúp cho cái bột nó béo ngon. Và nếu như các bạn thích cái hương vị mà nó giòn hơn thì mình cho sữa đậu nành nha. Cũng cho y chang như công thức vậy luôn. Trộn cho thật là đều mịn. Và để cho nó kỹ hơn, các bạn có thể rây nó lại á, cho bột nó mịn hơn. Phần bột mình trộn cho kỹ xong thì bột nó sẽ có cái dạng hơi sệt sệt, không có lỏng quá nha. Rồi bây giờ mình sẽ để cho bột nở ra. Bột nở thì bánh nó mới ngon. Ít nhất là 15 phút nha. Phần khoai lang mình hấp được 15 phút, bây giờ nó chín mềm rồi. Khoai lang này mình dùng khoai lang Nhật á, nó sẽ có màu vàng tự nhiên và nó có độ ngọt nữa. Cho ra hết luôn. Rồi các bạn sẽ giã cho phần khoai này nó mịn ra, mình không có cần phải xay đâu. Tại vì khoai lang nó mềm lắm. Mình dùng cái chài nè, mình giã ra, hoặc là các bạn dùng cây nĩa hoặc là cái vá gì cũng được. Mình đè cho nó nhuyễn ra là được. Làm cho kỹ một chút thì một chút nữa mình cho vào trong bột á, lúc mình vo lại á, nó đều. Đây, phần khoai mình đã làm kỹ rồi nè. Rồi bây giờ chuẩn bị bột cho vào. Mình có ở đây là 5 muỗng canh bột năng, giúp cho khoai nó dẻo và nó kết dính tốt hơn. 3 muỗng canh nước cốt dừa hoặc là sữa tươi. 1 muỗng canh đường thôi. Rồi mình sẽ cho bột vô trong khoai lang nha. Đường á, tại vì khoai lang nó đã ngọt rồi, mình chỉ cần cho thêm chút xíu nữa là được à. Ngọt quá ăn cũng ngán. Rồi sẽ trộn đều lên. Có bột năng á, thì phần khoai lang của mình nó kết dính. Một chút nữa mình tạo hình nó dễ. Phần bột nó không có quá nhão mà cũng đừng có quá khô. Nếu như có hơi khô thì các bạn thêm chút xíu nước cốt dừa nữa. Mình chuẩn bị cái bột để mình chút nữa mình ép nè. Nhớ thoa chút dầu ăn. Sẽ chia ra làm 2 phần. Một phần là mình vo tròn để ra cái bánh khoai lang hình tròn. Rồi còn phần nữa thì mình sẽ vo cho nó dài dài ra. Một chút nữa mình làm giống như cái dạng bánh chuối chiên vậy đó. Qua xong rồi mình sẽ ép nó ra, cho vô cái bột. Thì cái bột này quét dầu ăn sơ á, thì nó không có bị dính. Các bạn sẽ dùng thớt nè, mình chỉ cần đè nhẹ thôi nha, tại vì khoai mềm lắm á. Đè nhẹ là mình dỡ lên, nó sẽ có hình tròn à. Nhìn nó cũng đều và đẹp hơn nữa. Nó không có bị dính cái bột đâu. Mình sẽ ép tiếp cái bánh hình dài nha. Các bạn túm cho cái bột nó hơi sát vô để cho cái bánh nó ốm mà nó dài ra.
Đây, làm xong rồi nè. Cũng làm tương tự cho đến hết những phần bột còn lại. Nếu như mà các bạn in ra nó không tròn, có thể dùng cái ly mình ấn nó xuống cho nó tròn đẹp. Mình làm xong hết nè. Bây giờ sẽ bắt đầu đi chiên bánh nha. Và trước khi chiên bánh thì các bạn nhớ khuấy đều cái thau bột lên, tại vì bột nó nghỉ nó sẽ bị lắng ở dưới đáy á. Khuấy đều lên để bột nó đều hơn, rồi mình hãy đi cho bánh vô. Sẽ thả những cái miếng bột tròn vô trước nè. Bột này thì các bạn không có sợ nó bị mềm đâu, mình cứ thả trực tiếp vào trong cái thau bột luôn. Và áo một lớp mỏng. Dầu phải thật sôi. Hãy thả bột vô nha. Cho một lớp bột mỏng để xung quanh cái rìa bánh không có bị dính, nhìn nó đẹp hơn. Mình cứ áo xong lớp bột là mình thả vô liền và chiên ở mức lửa trung bình để cho phần bột của mình nó vàng từ từ, nó sẽ giòn hơn. Còn các bạn chiên lửa lớn quá nó chưa kịp vàng á, mà nó sẽ bị chín áp, nó không được giòn. Cũng thả vô tiếp tục. Những cái miếng bột này mình đã nhúng được 2 lần bột nè. Bây giờ cái miếng bột mà các bạn thấy nó vừa khô ráo á, mình sẽ lấy, mình nhúng tiếp 1 lần bột nữa. 2 lần bột thì cái bánh nó giòn và nó nở phình ra đẹp hơn so với các bạn nhúng 1 lần bột. Mình cũng thả vô mình chiên nha. Nhúng 2 lần vậy chút nữa cái bánh nó căng lên luôn á. Cái phần bột nó nở phình nhìn đẹp lắm mà nó ngon nữa. Mình vớt ra lần lần nha. Cái bánh nào vàng vừa ý thì mình sẽ vớt ra. Bánh nó vàng giòn nè, đều và đẹp mắt, không cần dùng đến nước màu đường luôn. Cái bánh dài này nó nở phình y chang như cái bánh chuối chiên ha. Mình cũng chiên cho 2 mặt bánh nó vàng đều. Nhớ trở mặt á, để cho nó đều á thì nó vàng đều và nó giòn đều hơn. Bánh mình đã chiên xong, các bạn sẽ để ra cho nó ráo dầu, rồi mình dùng thêm miếng giấy thấm dầu. Làm vậy thì khi ăn á, nó không có bị động dầu, nó không có bị ngấy dầu ha. Mình sẽ ráp ra hết luôn. Phần bột á, thì nó khô ráo nè, dầu nó không có bị ngấm vào trong bánh đâu. Bánh khoai lang chiên á, thì nó không có sợ ngấm dầu bằng cái bánh chuối chiên. Bột giòn gụm luôn á, giòn và nó thơm nữa. Chiên lên á, khoai lang rất là thơm luôn. Bên trong thì nở phình nè. Và với cái công thức pha bột này thì các bạn làm bánh chuối chiên cũng ngon nữa. Bột rất là giòn luôn, có độ ngọt thơm tự nhiên luôn á, không có quá gắt đâu. Mình cho ít đường, chủ yếu là cái phần ngọt tự nhiên từ khoai lang, mà cũng không có ngấy cái mùi dầu. Bánh này á, mình làm cái hình dài nó cũng đẹp nữa nè, thơm lắm. Phần bột cũng giòn và thơm mùi mè. Có thêm nước cốt dừa vô nữa, cái bánh nó béo, vừa béo mà vừa ngọt nhẹ, vừa thơm thơm. Ăn không hề bị ngán luôn á, không có bị động dầu đâu. Các bạn thấy nó khô ráo ha. Phần vỏ bột này thì mình để vài tiếng bánh vẫn giòn ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thực hiện nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.